món sương sáo sữa tươi này thì chúng ta cần chuẩn bị một bịch bột sương sáo, đường, 500ml nước, đậu phộng và sữa tươi. Vì ở trong cái hướng dẫn sử dụng này nè cả nhà thì nó nói là cho 50g bột này vào trong 1 lít nước, nhưng mà mình chỉ làm khoảng 500ml nước thôi, nên mình sẽ làm nửa bịch bột này thôi. Sôi lên. Trong lúc đun thì mình nhớ khuấy đều tay cho nó khét. Để nó sôi khoảng 2 đến 3 phút.